Wow, this music is amazing. Actually make my day. I feel so excited after watching the video that you share, and I hope that our parents and students will, this music will keep them awake tonight to think about the bow, and I'm sure about that. So thank you so much for joining AMVNX webinar today, and I am sure that our students and parents, they are looking forward to hear more about the bow from the presentation. So, and you can start sharing the presentation right now. Xin chào tất cả các quý vị phụ huynh và các bạn học sinh. Chào đón tất cả các quý vị phụ huynh và các bạn học sinh tham gia vào chương trình The Webinar do AMVNX tổ chức với sự tham gia của đại diện trường The Bow, một trong những trường trung học phổ thông nội trú vô cùng tuyệt vời tại vùng Florida xinh đẹp. Như quý vị vừa nhìn thấy ở trên video, âm nhạc, thời tiết và môi trường đào tạo, tất cả những cái hoạt động ngoại khóa đó là những gì mà trường The Bow sẽ mang lại cho các bạn học sinh theo học tại trường. Và sau đây thì thầy Mark là đại diện của trường The Bow sẽ chia sẻ những thông tin, những hình ảnh vô cùng tuyệt vời về trường The Bow với tất cả các quý vị phụ huynh và các bạn học sinh. Cảm ơn tất cả các quý vị phụ huynh và các bạn học sinh tham gia vào buổi webinar ngày hôm nay do AMVNX tổ chức. Yes, Max, you can start the wonderful presentation. It seems really fantastic to me right now. Really beautiful picture. That's the first picture I can see. Excellent. Well, thank you very much. I appreciate the time to come out and talk to you, share a little bit about the Bolles School. I wanted to add on to the video. I think our communications area did a nice job in giving you a sense of how beautiful the campus is, how college-like it is, and how exciting it is for the students to be with us. So as you may know, we are located in Jacksonville, Florida. And Jacksonville is located on the northeastern corner of the state of Florida. And that makes it a little bit cooler than the South Florida area that you may be familiar with. So we still have warm summers, but during the school year, it is absolutely exceptional for students who enjoy outdoor activities. And so eating outside or meeting with classes outside is possible just because of our comfortable temperatures. The beach, Atlantic Ocean, is only 20 minutes away. So you can imagine on weekends, the students enjoy going to visit the beach or just to enjoy the ocean. Bolles was founded in 1933 as a military school for boys. And in the 70s or in the 60s, it turned into a boys' school only. And then in the 80s and 90s, we transitioned where we were a co-ed school, boys and girls. And then in the 90s, we added female boarding. Did you want me to pause for translation? Yeah, and also it would be great if you can play the full screen for the presentation. It's right now I can see all of those slides right now on the screen. Only the slide on the screen? Can you click on the full share? It's the full presentation, because right now I can see all of the slides instead of like one big picture for each slide. Sure, right. Yes. Yep. Let me see if we can get that fixed. Yes, just click on play and that will share everything. Yeah. Excuse me. Oh no. Yeah, that's okay. So như thầy giới thiệu thì thầy là đại diện của trường The Bow, là một trong những trường trung học phổ thông nội trú nằm tại vùng bờ đông bắc, ở vùng phía đông bắc của Florida, nơi mà có khí hậu vô cùng là ấm áp và ôn hòa quanh năm. Trường The Bow thì khởi đầu đó là trường quân đội dành cho nam sinh, thì sau một thời gian thì trường The Bow dài và phát triển và đào tạo, thì trường The Bow đã chuyển thành trường trung học phổ thông nội trú thông thường và có thêm phần nội trú dành cho học sinh, cho nữ sinh đi theo học tại trường The Bow. Working on actually giving you the full screen. I have two screens going here and they're fighting me, so I apologize for that. It should be fine. Yes. Okay. So you, even though you can see the next slide of the, I don't see any slide right now. Yeah. Okay. Let me go ahead and make sure you've got at least that from the screen share.
Thank you everyone for your patience. There we go. Can you see the slides now? Yeah. Can you do the full? It is not the full screen. Yep. I'm going to see if I can. Make it a quick adjustment. There we go. You have a full screen now? Yes, right now we do. Yeah, thank you. All righty. So the Bolles School is focused on what we call the Bolles Way, which is pursuing excellence through courage, integrity, and compassion. Với phương châm của trường The Bolles đó là theo đuổi cái sự xuất sắc trong học tập thông qua tất cả những cái sự mà như là correct đó, cái sự dũng cảm, cũng như rằng là cái integrity có nghĩa là về cái vấn đề gọi là trung thực, đạo đức, và các bạn luôn luôn phải có cái niềm đam mê của mình để khi mà phát huy bất cứ một cái sở thích nào đó, cũng như để mà đi vào trong cái vấn đề thực sự là nhiệt huyết trong cái lĩnh vực học tập cũng như các hoạt động ngoại khóa của mình. The campus is an open air campus, meaning the classrooms are in separate buildings. So the students are able to go outside and get fresh air in between classes. And as you can see, the campus has that college look. Đây là hình ảnh khuôn viên chính của nhà trường, trong đó các cái tòa nhà được bao phủ ở xung quanh. Thì các cái môn học cũng như là các chương trình đào tạo trong các cái tòa nhà khác nhau, quý vị phụ huynh và các bạn học sinh có thể nhìn thấy đây là một bức ảnh vô cùng là tuyệt đẹp của trường The Bolles. Và các bạn học sinh khi chuyển đổi giữa các cái lớp học thì các bạn sẽ rời khỏi mỗi một cái tòa nhà và đi vào một cái tòa nhà khác. Vì thế các bạn luôn luôn là có sự chan hòa giữa cái môi trường học tập ở bên trong cũng như là hít thở cái bầu không khí trong lành ở phía ngoài trời. Students are positioned so that they can really help us to make the school special. So we look to them to add ideas, clubs, sports, even classes, but the students give us ideas on how to make the school better. Tại trường The Bolles, phương châm hoạt động của chúng tôi đó là học sinh là lòng cõi của nhà trường, và đó thì học sinh sẽ mọi các hoạt động ngoại khóa ở trong trường, các cái câu lạc bộ cũng như là thậm chí các cái môn học, rồi là những các cái vấn đề của nhà trường đều là do các bạn học sinh đưa ra tiếng nói của mình. Nếu như các bạn muốn học một cái môn học nào đó, các bạn có thể chia sẻ với các hội đồng của nhà trường và nhà trường sẽ cân nhắc các cái vấn đề đó và sẽ đưa vào trong chương trình đào tạo của nhà trường, hay bất cứ một cái hoạt động hay một cái câu lạc bộ nào đó mà các bạn muốn có để tham gia trong để có được xây dựng ở trong môi trường hoạt động của nhà trường, thì các bạn có thể đề xuất ra cái ý tưởng của mình tới các cái thầy cô giáo tư vấn của các bạn với nhà trường, và nhà trường sẽ xem xét và các bạn sẽ có được những câu lạc bộ đó, sẽ có thêm được những cái hoạt động thể thao đó trong cái hoạt động của nhà trường. The girls' dorm is new. We renovated the second floor of the big building you saw in the beginning of the presentation to accommodate the girls, and all of the new dorm rooms for the girls have private bathrooms. Đây là hình ảnh về ký túc xá của nữ sinh theo học tại trường The Bolles. Thì quý vị phụ huynh có thể nhìn thấy đây là một trong những ký túc xá rất là đẹp và khá là hiện đại dành cho các bạn nữ sinh, và mỗi một ký túc xá, mỗi một phòng ký túc xá thì sẽ có 2 bạn học sinh, và mỗi một cái phòng ký túc xá này đều có cái nhà vệ sinh riêng dành cho các bạn. The upstairs of the top floor of the big building you saw is where the boys live. And so there is a recreational space as well as a study area and a kitchen for the students. Ký túc xá dành cho nữ sinh thì ở tầng 1, và trên tầng 2 đó là khu ký túc xá dành cho các cái bạn nam sinh theo học, và đây là một trong những cái phòng mà hoạt động gọi là vui chơi giải trí của các bạn nam sinh khi theo học ở trong ký túc xá. But this is the design of the new girls' dorm room. So the girls are very excited. It only has been open for 3 months, but 2 girls, or even in the boys' dorm, 2 students to a room. But the girls do have the luxury of the private bathroom where the boys share a bathroom on the top floor.
Như quý vị phụ huynh vừa nhìn thấy cái hình ảnh, đó là cái hình ảnh ký túc xá nữ vừa mới được cải tạo lại và theo cái mô hình khá là hiện đại, và các bạn học sinh nữ sinh theo học tại trường The Bolles cảm thấy vô cùng là hạnh phúc và phấn khởi về cái phòng ký túc xá mới của các bạn. Còn ở tầng 2 đó là dành cho các bạn nam sinh, thì các bạn nam sinh thì vẫn là chia sẻ cái phòng vệ sinh ở trên cả khu vực, ở trên cả tầng chung của mình. Academically, Bolles offers classes that are regular classes, honors classes, and advanced placement classes, and we offer 25 advanced placement courses. Cái chương trình đào tạo tại trường The Bolles đó là ở trường có chương trình đào tạo học thuật vô cùng là xuất sắc, với rất nhiều các cái môn học để cho học sinh có thể lựa chọn khác nhau, từ những cái môn học cơ bản cho đến môn học chuyên, cũng như đến những cái môn học mà ở cái mức độ đại học. Thì nhà trường gọi là có lớp học các cái môn học ở cái mức độ gọi là standard, hay là honor là cái mức độ là cao học, là cái mức độ gọi là gần dạng chuyên hơn, và cái lớp học mà AP thì nhà trường có 25 cái khóa học AP. Cái AP này gần như là được với các nhiều trường đại học thì được là chuẩn bị cho những cái tín chỉ và đại học. Một số trường, rất nhiều trường đại học của nước Mỹ thì vẫn chấp nhận những cái điểm các cái môn AP, cái điểm AP này, và các bạn sẽ giảm được những cái môn học tín chỉ học khi mà các bạn theo học tại đại học. As far as world languages are taught, we teach 6 languages: Spanish, French, Latin, Chinese, Japanese, and Arabic. Tại trường The Bolles thì chúng tôi về cái môn ngôn ngữ nước ngoài thì trường The Bolles có giảng dạy là 6 môn ngôn ngữ, bao gồm tiếng Trung Quốc, Nhật Bản, rồi tiếng Ả Rập, rồi tiếng Pháp, rồi là các cái tiếng Tây Ban Nha. Thì các bạn khi theo đây là một trong những trường trung học phổ thông nội trú mà có cái số môn giảng dạy cái số môn mà ngoại ngữ nhiều nhất tại nước Mỹ. Và khi mà các bạn theo học tại đây, các bạn sẽ có cái cơ hội để khám phá rất là nhiều các cái ngôn ngữ khác nhau, mà các ngôn ngữ chính khác nhau trên thế giới. What you saw in the video is one distinction about Bolles, and that is this virtual dissection table. Only 3 high schools in the world have it. It typically is found in a hospital or a medical school, but this is where the students can literally do human dissection with virtually. Đây là một cái chương gọi là cái gọi là cái bàn để mà các bạn có thể thực hiện cái thẩm mỹ, cái phẫu thuật nhìn cái cơ thể của con người. Và trường The Bolles là một trong 2 trường trung học phổ thông trên toàn thế giới có được cái cơ sở vật chất như thế này. Nếu như mà các bạn muốn theo đuổi học về cái chuyên ngành về y khoa, muốn theo đuổi về sinh học, thì trường The Bolles có lẽ là một cái lựa chọn rất là tuyệt vời cho các bạn. Our arts program is also very strong. So we offer in the performing arts, dance, band, drama, and chorus. And in the visual arts, drawing, painting, ceramics, and sculpture. Về ngoài nghệ thuật tại trường The Bolles cũng rất là mạnh. Trường The Bolles có rất nhiều cung cấp rất là nhiều các cái môn nghệ thuật, các cái lớp học nghệ thuật khác nhau, các hoạt động ngoại khóa liên quan đến nghệ thuật khác nhau, và các bạn theo học ở đây có thể tham gia từ nghệ thuật biểu diễn cho đến các cái vấn đề đi thiết kế, cũng như rằng là hội họa, hay rằng là các bạn thực hiện là làm gốm sứ, biểu diễn nghệ thuật, tham gia vào các cái câu lạc bộ chơi âm nhạc, hay là chơi vào các cái ban nhạc của nhà trường. Rất nhiều các hoạt động nghệ thuật mà các bạn có thể tham gia khi theo học tại đây. Right now, the art department is working on the production of Little Mermaid, which will include all of our students, the lower school students from the pre-kindergarten to the 12th grade. Hiện giờ thì khoa nghệ thuật của nhà trường cũng đã có rất nhiều các bạn học sinh từ thậm chí là nhỏ đến các bạn học sinh cấp 1 cho đến các bạn học sinh cấp 3 tham gia vào một cái chương trình sáng tạo nghệ thuật. Thì các bạn có thể nhìn đây là một trong những cái hình ảnh về cái dự án mà các bạn đang và đã thực hiện. For sports, we offer 25 sports, and this is a picture of one of our rowers on the river directly behind the school, the St. John's River.
Các bạn có thể nhìn thấy rằng các bạn có thể thấy là cái vị trí địa lý của trường The Bowl đó là rất là gần với lại bờ biển. Vì thế cho nên là các cái hoạt động ngoại khóa của trường The Bowl có rất nhiều hoạt động ngoại khóa liên quan đến hoạt động ngoại khóa ở trên nước, cũng như là vì đây là một cái hình là có nhà trường có cung cấp 25 cái bộ môn, 25 cái hoạt động mà thể thao khác nhau, và cái chèo thuyền hay còn gọi là cái rowing là một trong những cái hoạt động thể thao rất là nổi tiếng của nhà trường và được rất là nhiều các bạn học sinh tham gia. Thì đây là hình ảnh mà một bạn học sinh của trường The Bowl tham gia vào cái hoạt động chèo thuyền, và cái hoạt động này ở ngay phía đối diện của nhà trường. Our tennis program is also very strong. The director of tennis was a professional tennis player, very popular in the 1980s, where he won Wimbledon, and he has worked with professional tennis players around the world. Bộ môn tennis là một trong những cái bộ môn rất thế mạnh của trường The Bowl nữa. Nếu như mà bạn nào thực sự đam mê về cái môn thể thao tennis thì có lẽ là trường The Bowl sẽ là cái môi trường sẽ giúp bạn rất là nhiều, bởi vì là cái huấn luyện viên của bộ môn chơi tennis của nhà trường thì đó là người đã giành được huy chương, đã giành được giải thưởng của cái bộ môn tennis trước đây, và đồng thời là một trong những người mà chơi chuyên nghiệp về chơi tennis tại nước Mỹ và rất là nổi tiếng tại Mỹ, và kết hợp với rất là nhiều những cái người chơi chuyên nghiệp về tennis khác tại Mỹ để mà có thể huấn luyện và giúp đỡ các bạn học sinh của trường The Bowl tham gia vào các cái giải đấu khác nhau. We also have a very strong track program where some of our track athletes train and compete all year. Bởi vì cái môi trường ở cái khí hậu rất là ấm áp thì bộ môn chạy hay là còn gọi là bộ môn track thì của nhà trường thì cũng rất là phổ biến với các bạn học sinh và cũng rất là mạnh, bởi vì các bạn có thể luyện tập cả năm liền bởi vì cái khí hậu ở đấy. Our girls soccer team as well as our boys soccer team are considered one of the best in the state. Trường The Bowl đồng thời thì nếu như các bạn đam mê về môn gọi là bóng đá hay là thì các bạn có thể tham gia vào các hoạt động chơi bóng đá hay thi đội tuyển khác nhau. Thì đội tuyển thi đấu của trường The Bowl là một trong những đội tuyển mà mạnh nhất của tiểu bang Florida. Our swimming program is known worldwide. We have had a student in the Olympics every Olympic year since the 1970s. Our athletes actually 63 swimmers have actually competed since 1970 in the Olympics representing their country. And at the Tokyo Games, these two athletes, Ryan Murphy and Caleb Dressel were bowl swimmers and won a number of medals. And an interesting trivia point is that if bowls was a country with the number of medals these two swimmers won, we would have been ranked third in the world. Wow. Trường The Bowl là trường mà rất là nổi tiếng trên thế giới về môn bơi lội. Các cái vận động viên bơi lội mà giành được những cái giải Olympic trên thế giới đó là rất nhiều đến từ trường The Bowl, và trường The Bowl có tới hơn 60 cái huy chương vàng của các cái vận động viên mà tham gia vào các cái cuộc thi bơi lội tầm cỡ quốc gia và quốc tế từ những năm 1997. The important thing to think of when you consider bowls is bowls offers excellence in academics, excellence in the athletics, excellence in the arts, which means your student is around focused, driven, goal-oriented students. Khi mà các bạn tham gia học tại trường The Bowl hay là cân nhắc về trường The Bowl thì trường The Bowl các bạn có thể cân nhắc rằng là đây là một môi trường mà rất là thế mạnh trong vấn đề là đào tạo về học thuật, thế mạnh trong lĩnh vực nghệ thuật, cũng như là thế mạnh trong lĩnh vực thể thao. Vì thế nếu các bạn có một cái niềm đam mê nào đó trong bất cứ một cái lĩnh vực nào đó thì tại trường The Bowl các bạn có thể khám phá cái niềm đam mê của mình khi mà theo học tại đây. And this is how to contact us at the school. This is our website at bolles.org. And the admissions process is digital so that you can apply online through the Bolles online application or the standard application online offered through SSAT.
Và đây là đây là thông tin liên hệ của nhà trường, hay là để tìm hiểu thêm những cái thông tin chi tiết về trường The Bolles, thì thầy có chia sẻ ở trên về website của nhà trường ở trên presentation đây. Và nếu như mà các bạn mà quyết định để nộp hồ sơ trường The Bolles thì các bạn có thể nộp thông qua hệ thống của bên SAO, của hệ thống SSAT, hay các bạn có thể sử dụng application trực tiếp của trường The Bolles để apply cho nhà trường. So I hope that was helpful and just getting a better understanding of the school. It is a special place and of course not the perfect school, but certainly for the right student, it can open doors that students would never have imagined. Như vậy là thầy đã chia sẻ với các quý vị phụ huynh và các bạn học sinh video về những cái hình ảnh cơ sở vật chất vô cùng tuyệt vời của trường The Bolles, và thầy cũng đã chia sẻ trong phần thuyết trình về các cái chương trình đào tạo, các cái môn nghệ thuật cũng như là các cái hoạt động thể thao mà trường The Bolles sẽ cung cấp các bạn học sinh theo học tại nhà trường. Nếu như trường The Bolles không phải là môi trường mà phù hợp hay là tuyệt vời nhất với tất cả các bạn học sinh, nhưng phù hợp với rất nhiều nhưng lại là môi trường mà mang lại được rất nhiều cơ hội đến cho các bạn học sinh, và sẽ phù hợp với một số lượng các bạn học sinh mà thầy nghĩ rằng mà muốn theo học, muốn phát triển bản thân, muốn khám phá những niềm đam mê trong nhiều lĩnh vực khác nhau, thì trường The Bolles có lẽ là một cái lựa chọn vô cùng là tuyệt vời. Như vậy là cái phần thuyết trình của thầy thì đã kết thúc tại đây. Nếu như quý vị phụ huynh cũng như là các bạn học sinh có bất cứ câu hỏi hay là bất cứ cái thắc mắc gì về trường The Bolles thì thầy sẽ giải đáp mọi câu hỏi, mọi thắc mắc của quý vị phụ huynh. Quý vị phụ huynh và các bạn học sinh có thể bật micro của mình và hỏi thầy trực tiếp những câu hỏi, những thắc mắc mà quý vị phụ huynh và các bạn học sinh có. So if anyone has any questions, I'd be happy to answer them. Thầy rất là vui để trả lời bất cứ câu hỏi nào của quý vị phụ huynh và các bạn học sinh. Vâng, bạn Phan Mỹ có câu hỏi gì, bạn có thể bật video và bật microphone của bạn lên và đặt câu hỏi trực tiếp cho thầy không? Yeah. So I want to ask about the accommodation. Does the dormitory close when it is like some big holiday? And if it's closed, where do we live like in that time, or we have to go home? Thank you. A very good question. So we have 3 major breaks during the school year. That would be the Thanksgiving holiday, which is in November, the Christmas holiday, which is in December, and then spring break, which is typically in March. The Thanksgiving break is short. So for students that have a great distance to travel to go home, we keep the dorms open. And so activities are planned to make it fun and interesting for you. But sometimes you have an opportunity to go and stay with a Bolles family, a day student's family, and enjoy the holiday. During the Christmas break, we're closed. And during spring break, we usually have an activity for those students that are not able to go home. Okay, that's all of my question. Thank you for answering me. Thank you. Dạ vâng, bạn Phượng có câu hỏi gì dành cho thầy thì bạn Phượng có thể bật microphone của bạn lên và bạn hãy bật video lên để đặt câu hỏi trực tiếp cho thầy nhé. Chị ơi, em không có biết nói tiếng Anh ra. Dạ vâng, em chào chị, sorry chị. Vâng, chị có thể đặt câu hỏi bằng tiếng Việt và em sẽ nói tiếng Anh rằng chị. Vâng, chị đặt câu hỏi bằng tiếng Việt xong em sẽ dịch ra cho chị ạ. Vâng. Ví dụ như là bây giờ bé em năm nay nó đang học lớp 11 nè. Vâng. Rồi nó đi qua bên đó, ví dụ như nó học nội trú ở trường đó, thì thí dụ như là nó học tiếp theo chương trình 12 hay là học dự bị hay sao chị? Okay, so she said like her kid is grade 11 right now. So if her kid want to apply for the bowl, so her kid will apply for grade, if the school accept like senior student to study at the bowl, or the student had to redo the grade 11. Another good question. So when space is available, we do admit 12th grade students. Typically, our current 11th grade students do not withdraw, so very few spaces are available. Okay, thank you much.
Câu trả lời của thầy rằng là với các bạn học sinh như ví dụ như bé nhà chị là lớp 11 và nếu như bé muốn nộp hồ sơ cho lớp 12 thì thường nhà trường sẽ phải dựa vào cái hồ sơ của học sinh và dựa vào việc rằng là nhà trường có cái chỗ trống để mà nhận học sinh vào lớp 12 hay không. Và nếu như thế thì sẽ dựa vào việc là học sinh lớp 11 có bạn học sinh nào ở nội trú và bạn ấy sẽ rằng là rời khỏi trường hay là nghỉ học ở trường không thì nhà trường mới có thể nhận được đó chị. Còn nhìn chung thì rất là hiếm khi học sinh được nhận theo học lớp 12. Và như vậy là nếu như bé nhà chị muốn nộp hồ sơ cho trường thì sẽ phải là học lại lớp 11 chị ạ, có nghĩa là nộp hồ sơ cho lớp 11. And it is not uncommon for international students to repeat a grade. Không, vậy là bây giờ nó đang học lớp 11. Xong ví dụ như qua bắt đầu vô chương trình lớp 12 thì nó sẽ học lớp 10 hay gì nó lên 12 mà nếu nó qua Mỹ nó học thì nó phải học lại lớp 11. Dạ đúng rồi chị ạ. Vâng. Vậy là phải học lớp 11 và lớp 12 luôn. Vâng ạ, vậy đúng là phải học chị. 2 năm. Vâng ạ, vâng ạ. Không biết chị có thêm câu hỏi gì không ạ? Trình độ học thì xét duyệt cái gì vậy chị? Nếu So mà xét duyệt cái trình độ học thì bạn đó phải cần gì? Vâng. Phải cần cái gì? Her next question about the admission requirement. What the student needs to complete to be able to submit their application for the Bolles? The application process requires applicants to submit an application, applicant questionnaire, 2 essays, a parent questionnaire, transcripts from the last 2 years and the first term of this year, teacher recommendations from your English, math, and guidance counselor. And the last 2 items are testing. We require all international students to take the IELTS, TOEFL, or Duolingo test for English proficiency. And we also require them to take the SSAT or the Independent School Entrance Exam. Once you've created the application on the portal, it'll include all that information. Vâng, để mà nộp hồ sơ cho trường thì các bạn sẽ phải điền application, có nghĩa là đơn xin nhập học vào nhà trường. Các bạn sẽ phải có 2 thư giới thiệu, các bạn phải viết luận, các bạn sẽ cần phải có những cái bài thi chuẩn hóa, ví dụ như là TOEFL hay là IELTS, hay rằng là các bạn có bài thi chuẩn hóa về SSAT hay là ISEE. Thì đó là những cái điều kiện để các bạn có thể xin nhập học vào nhà trường chị ạ. Now the one other item which is a little different. So if a student is applying to the 11th grade or earlier, 9th, 10th, or 11th, that's when they would take the ISEE or the SSAT. For 12th grade applicants, they're required to take the SAT or the ACT. Nếu như mà các bạn học sinh mà lớp 9, lớp 10 khi mà nộp hồ sơ cho nhà trường thì các bạn sẽ phải thực hiện cái bài thi chuẩn hóa theo yêu cầu là SSAT hoặc là ISEE. Tuy nhiên nếu các bạn nộp hồ sơ cho các bạn là lớp 11 và lớp 12 thì các bạn sẽ cần phải, lớp 12 thì các bạn sẽ cần phải có bài thi chuẩn hóa là ACT hoặc là bài thi điểm thi chuẩn hóa SAT chị ạ. Đó là gì chị? SAT là gì? Dạ, đó là những cái bài thi chuẩn hóa. Vâng ạ. Nhưng mà IEL phải là IEL mấy vậy chị? Do you have any certain score for IELTS or TOEFL for the student to get admitted to the Bolles? Sometimes, like last year, where testing was not available in Vietnam, we had to use whatever test scores we could, and the English proficiency test, like a Duolingo, TOEFL, or the IELTS, was the only thing we could use. So we do not want it to be a hardship on a family trying to provide the documents if the testing is not available. Yeah, but what actually do you have any like cutoff score for IELTS or TOEFL? No, our English as a second language is very strong. So as long as a student has basic English skills, then they will be able to get support at the school and do well.
Với các bạn học sinh mà cần cái sự hỗ trợ về tiếng Anh đó chị, thì nhà trường nhìn chung là không có cái điểm cụ thể nào là điểm IELTS hay TOEFL như thế nào, mà nhà trường sẽ phỏng vấn và xét duyệt hồ sơ của các bạn học sinh. Và đồng thời là nếu như các bạn học sinh quốc tế mà cần cái sự hỗ trợ về tiếng Anh thì trường The Bolles có chương trình hỗ trợ tiếng Anh gọi là chương trình ESL đó chị. Tại nhà trường thì các bạn sẽ phải tham gia vào chương trình ESL tại nhà trường trước khi mà các bạn có thể tham gia vào những cái môn học khó khi theo học tại nhà trường đó ạ. Cái đó học phí thì sao chị? Học phí mà học nội trú vậy là bao nhiêu? What is the total? Vâng. What is the total cost to study at the Bolles for boarding school students? Great question. I'm so glad you asked. So for this school year, a resident student for room, meals, and tuition is $59,310. Dạ, tổng chi phí của nhà trường cho năm học năm nay là khoảng xấp xỉ 60.000 đó chị, một năm học. Thầy nói là khoảng 59.000, như vậy là khoảng tầm 60.000 đô một năm chị ạ. Next year, 60.000 đô một năm. Vâng ạ. Nhưng mà nếu mà cho con đi học vậy có phải chứng minh tài chính gì không? Dạ, khi cho con đi học thì chị sẽ phải chứng minh tài chính với đại sứ quán chị ạ. Và cũng sẽ phải gửi những cái bank statement, có nghĩa là cái chứng minh tài chính là gia đình có khả năng để mà chi trả cho con khi con theo học tại trường The Bolles chị ạ. Hay bất cứ một trường trung học phổ thông nội trú nào hay đại học của Mỹ đều phải chứng tỏ cái khả năng tài chính gia đình có thể cung cấp được cho học sinh. Chứng minh tài chính là đưa tài sản và tiền tiết kiệm hả? Dạ, chứng minh có nghĩa là chị sẽ có cái bank statement hay là cái gọi là một cái trích mục của trường của ngân hàng đó chị, nó bằng tiếng Anh là nói là chị có bao nhiêu số tiền ở trong tài khoản. Đồng thời là với một số trường khi mà chị nộp hồ sơ để mà xin hỗ trợ tài chính thì sẽ phải điền cái application cho đơn hỗ trợ tài chính, thì trong đó chị sẽ phải liệt kê công việc, thu nhập, tất cả mọi thứ ra chị ạ. Vâng. Ok. Rồi, dạ vâng. ok. Rồi, cảm ơn chị. Dạ vâng ạ, em cảm ơn chị. Vâng, bạn Minh Hùng có câu hỏi gì dành cho thầy thì bạn có thể bật micro của bạn cũng như là đặt câu hỏi trực tiếp cho thầy nhé. Yeah, I have a question. Does the Bolles offer any kind of financial aid or scholarship? Oh, I was hoping you were going to ask. So yes, we do not offer scholarships, but we do offer need-based financial aid. And a good way for a family to think about financial aid at Bolles is that our financial aid committee is at best going to be able to provide a family with need up to half of the boarding costs. So a family would need to be able to support at least half of that tuition. If your family can close to half, please apply. We do not want you to not apply for financial reasons, but just know that we're not able to provide full financial aid. That would be difficult for the school. Yeah, thank you for your answer. Như vậy là câu trả lời của bạn, câu hỏi của bạn Hùng cũng là câu hỏi của rất là nhiều các quý vị phụ huynh về vấn đề hỗ trợ tài chính cũng như học bổng theo học tại nhà trường. Thì trường The Bolles là trường cung cấp chương trình hỗ trợ tài chính và nhà trường sẽ xét duyệt cái mức hỗ trợ tài chính cao nhất là mức là 50% cái mức học phí khi mà các bạn theo học tại trường The Bolles. Thì thầy khuyến khích các bạn là khi nên nộp hồ sơ và điền đơn xin hỗ trợ tài chính, nhà trường sẽ duyệt hồ sơ của các bạn và duyệt đơn xin hỗ trợ tài chính của các bạn và đưa ra cái quyết định rằng là các bạn sẽ được cái mức hỗ trợ tài chính là bao nhiêu, nhưng không có một con số cụ thể nào hết. Dạ, không biết các quý vị phụ huynh và các bạn học sinh nào có bất cứ câu hỏi nào thêm dành cho thầy không ạ? Hi sir, I have some questions. Because the COVID pandemic, so it's really hard to go outside to take a test like SSAT or ISEE. So what if I cannot take the test by the deadline of the application date? That's quite all right. It was a challenging year last year, and this year may be as challenging. So we ask students to try. If they cannot take the test, then we will ask for a graded essay from your English teacher, a graded math test. But the admissions committee just wants to make sure that academically you're ready for Bolles. We
understand this is a very big decision for families. So we want to gather as much information as possible, but do not be stressed if you're not able to take the test. We'll just use your English proficiency test score as your test. Thank you so much. Thank you. So her question is also the same question from a lot of students and parents, because Vietnam have been locked out for a while. And that I believe that at AT or ISEE haven't back to any center have back to the operation. So it's really tough for the student to be able to take the AT or ISEE yet. So and I'm sure that the TOEFL and IELTS it's possible for them, because the TOEFL they have a home version, and IELTS actually I know that the standard, the IELTS standard, the students just start taking the test a few weeks ago. So yeah, it could be like positive thing about TOEFL and IELTS, but it's tough also for students for ISEE and SAT. Right. There is a home-based version of the SSAT and the IC that has been tested in primarily the United States. And I do not know when the home-based test will be available for international students. Yeah, I did hear that from the SSAT team from the US, that they are trying testing at the home version here in the US. And they hope that the international version will be available soon. That's what I heard from them, that they have been working really hard on that. Yeah. So như các bạn biết đấy, nhà thầy cũng chia sẻ cũng như là những thông tin gì mà cô có được từ phía bên SSAT và ISEE thì đó là đang thử nghiệm cái mô hình gọi là làm test ở nhà, có nghĩa các bạn có thể ở nhà và các bạn có thể đăng ký dẫn thi SSAT cũng như là ISEE bình thường được, và các bạn làm trên máy tính. Và đây là cuộc thi đang được trải nghiệm, đang được thí nghiệm tại Mỹ, và trong thời gian sắp tới thì SSAT cũng như ISEE sẽ có thể đưa ra cái mô hình thực hiện bài test này ở cho các bạn học sinh quốc tế trong thời gian tới. Nếu như cái mô hình này mà bắt đầu thực hiện tại Việt Nam cũng như là các quốc gia khác trên toàn thế giới bên ngoài phạm vi nước Mỹ, thì các bạn, nếu nhà trường nào yêu cầu các bạn thực hiện những bài thi này, các bạn cũng vẫn sẽ phải thực hiện những bài kiểm tra này. Tuy nhiên trong cái thời gian mà bài thi SSAT cũng như là bài thi ISEE chưa có cái phiên bản làm bài test tại nhà, thì các trường nhìn chung trường RPO cũng như rất là nhiều các trường nội trú khác tại Mỹ thì sẽ yêu cầu các bạn là sẽ có một cái bài essay, sẽ nộp cái bài essay của các bạn mà các thầy cô giáo hay là bài luận của các bạn bằng tiếng Anh mà thầy cô giáo của các bạn đã chấm điểm ở grading đó thì đã chấm điểm rồi, và có những cái nhận xét ở trên đó về cái bài luận của các bạn, hoặc rằng là các bạn sẽ thực hiện làm kể cả bài toán nữa bằng tiếng Anh, và nhà trường sẽ nhìn xem là cái khả năng toán, khả năng học thuật của các bạn như thế nào. Bởi vì cái điều quan trọng của trường RPO nữa là các bạn phải có cái khả năng học tập tốt khi mà các bạn theo học tại đây. Cảm ơn Lucy nha. Không biết là quý vị phụ huynh và các bạn học sinh nào có thêm câu hỏi dành cho thầy Mark không ạ? Can I ask two questions? Yes, sure, Quân. So my first question is, when the school closed during the holiday or something, so when will the student be living? And my second question is, can you talk more about the AP subjects which related to the medical field? Great. So for the holidays, it's usually around November 20. Well, it's the third week in November is when we have the Thanksgiving break. And then we have a 2.5 week break around December, I'd say the third week of December to the first week in January. And then our spring break is typically in the third or fourth week of March, sometimes into 1 week in April. The other question is the 25 AP level classes, especially dealing with science. As you could tell by that device, the anatomage table, the human anatomy table, Bolles stands out among schools in preparing students for pre-med or advanced fields in the science. We have Mayo Clinic here in Jacksonville that works closely with us and our students. And so you'll find a good
variety of science classes as well as the electives, where we offer an elective in neuroscience. Như vậy là thầy đã trả lời được câu hỏi mà bà Văn Quân thắc mắc chưa? Yes, okay, thank you. Bạn Minh Hùng có câu hỏi gì thì bạn đặt câu hỏi cho thầy. I want to know about a school day timeline of a student in the Bolles. Great question. So your typical day in the dorms, you will wake up at 7 o'clock in the morning and get ready for school. Breakfast is at 7:30. The first, or I should say, the start of the school day is 8 o'clock in the morning, but your first class is 8:30. So the first 30 minutes is your time to see the teachers for extra help. Then you're going to have 5 one-hour classes on a 7-class schedule. So you'll have a different class at a different time every day. But then at 10:30, you have another break for clubs to meet or to go see your teachers for extra help. Then you go to lunch. Then you have your final 2 classes or 3 classes of the day. The end of the school day is 3:10 in the afternoon. And then 90% of our students participate in an after-school activity, which is not required. Then you will go back to the dorms at 6 o'clock for dinner. And then you have a break to relax. And then from 7:30 to 9:30, a study hall every school night. And then students, younger students are required to go to bed at 10:30. Older students are encouraged to go to bed at 10:30. And that's your typical day. Yeah, thanks for your answer. Như vậy là bạn Hùng vừa mới hỏi thầy là cái lịch thời khóa biểu của các bạn học sinh khi mà theo học tại trường The Bolles sẽ là như thế nào. Thì thầy nói thì thông thường các bạn của trường The Bolles sẽ bắt đầu rằng là thức dậy vào lúc 7 giờ sáng và có thể các bạn sẽ muốn thức dậy sớm hơn, đó là tùy việc vào các bạn. Và các bạn sẽ bắt đầu ăn sáng là vào khoảng tầm là 7 giờ 30 là khu nhà ăn của nhà trường bắt đầu là mở cửa và các bạn sẽ bắt đầu tham gia các cái lớp học. Đến tận là khoảng tầm 3 giờ 10. Sau khi mà 3 giờ 10 phút khoảng sau tầm 3 giờ 10 của chiều thì các bạn sẽ bắt đầu tham gia vào các hoạt động thể dục thể thao, các cái câu lạc bộ ở trong trường mà các bạn thực sự là mong muốn để tham gia. Và sau đó thì các bạn sẽ có thời gian 6 giờ là thời gian dining hall hay là gọi là cái thời gian mà nhà ăn của nhà trường sẽ mở cửa cho các bạn học sinh bắt đầu, và các bạn sẽ có cái thời gian nghỉ ngơi một chút sau cái bữa tối của mình. Và sau cái thời gian nghỉ ngơi thì trong tất cả các ngày trong tuần thì các bạn từ lúc 7 rưỡi cho đến 9 rưỡi là cái giờ gọi là study hall, là cái giờ học của các bạn học sinh khi theo học tại nhà trường, và 10 rưỡi là cái giờ mà bắt buộc dành cho các bạn học sinh nhỏ như là lớp 9, lớp 10 sẽ phải gọi là tắt đèn đi ngủ. Còn đối với lại các bạn học sinh mà lớn hơn thì các bạn sẽ có nhiều bài tập hơn để thực hiện nhiều dự án hơn, rồi là các bạn học sinh lớp 12 sẽ phải thực hiện hoàn thiện cái application của các bạn cho đại học. Thì nhà trường khuyến khích các bạn thôi là nên đi nghỉ sớm vào lúc 10 giờ 30. Tuy nhiên thì nhà trường vẫn sẽ ưu tiên cũng như là ưu ái cho các bạn nếu như các bạn cần phải học thêm hay làm bất cứ cái gì sau 10 giờ 30. Không biết quý vị phụ huynh và các bạn học sinh còn có thêm bất cứ câu hỏi gì dành cho thầy Mark không ạ? Vâng, bạn Nguyễn Hoàng Xuân có câu hỏi cho thầy thì bạn có thể đặt câu hỏi trực tiếp cho thầy nhé. Xuân có thể bật micro đặt luôn nhé. Does your school has the dual credits? Oh, good question. So we are not a school that offers dual enrollment, where our students would attend college off campus or maybe a college comes to us. We actually, with those 25 advanced placement courses, which are college level courses taught on campus, we do not need the dual enrollment. So our advanced students, the ones that are very motivated, may take several advanced placement courses, and depending on the school they apply,
may enter the university as a second semester freshman or sometimes even a sophomore because of the work they did at Bolles. Thank you very much. Dạ, thầy có thể trả lời bất cứ câu hỏi hay thắc mắc của quý vị phụ huynh trong vòng là 3 phút nữa, và sau đó thì thầy sẽ phải chuyển sang phỏng vấn các bạn học sinh đã đăng ký và rất là quan tâm đến trường The Bolles. Bạn Minh Hùng có câu hỏi gì dành cho thầy? I wonder if the Bolles has any summer programs, and can students go back home in the summer? Unfortunately, we do not offer a boarding option for our summer programs, except with swimming. So at the end of the school year, the dorms are closed for academic purposes, and we have swimmers from all over the world come to the school, live in the dorms, and train with our Olympic level coaches. Thank you for answering my question. Vâng, như vậy rằng là buổi hội thảo dành cho với sự tham dự của trường The Bolles xin tạm dừng ở đây, bởi vì là thầy sẽ phải bắt đầu cái lịch phỏng vấn của thầy trong vòng khoảng tầm một vài phút nữa. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các quý vị phụ huynh và các bạn học sinh tham gia vào chương trình webinar do AMVNX tổ chức với sự tham dự của đại diện trường The Bolles là thầy Mark Frampton. Thầy đã làm việc cho trường gần 30 năm. Trong suốt 30 năm qua thì thầy đã làm việc và hỗ trợ rất nhiều các bạn học sinh quốc tế đã theo học cũng như là đang theo học tại trường The Bolles. Nếu như quý vị phụ huynh và các bạn học sinh đã tham gia vào buổi webinar này và quan tâm đến trường The Bolles, còn giải đáp bất cứ thông tin gì thì quý vị phụ huynh hãy liên hệ với văn phòng đại diện của AMVNX tại Hà Nội và Hồ Chí Minh để được giải đáp. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các quý vị và hẹn gặp quý vị trong những chương trình lần sau của AMVNX. Thank you so much for joining AMVNX webinar today, and our webinar will end right now. And your interview will start in a few minutes. Our students and parents, if they have any question, they can contact AMVNX office in Hanoi and Ho Chi Minh, or they can email you directly to the email address that you just put on the chat. The student and parent can go to the website and check out the information about the Bolles. And if they have any concern, they have any questions why they are researching about the school, they can reach out to you. So again, thank you so much. And we will transfer to our interview section in a couple minutes. Thank you very much. It was a pleasure. Thank you.